Hướng dẫn đăng ký tài khoản app MiPlay. Vào đăng ký, nhập số điện thoại và mật khẩu. Đăng nhập tài khoản vừa đăng ký. Chọn lấy mã kích hoạt, chờ tổng đài gọi đến đọc mã kích hoạt gồm 6 chữ số. Cập nhật thông tin cá nhân hoàn tất đăng ký.